bạn biết không, năm nay lần đầu tiên có một trại hè âm nhạc được mở ra tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, quy tụ đông đảo các nghệ sĩ quốc tế đến từ Mỹ, Hàn Quốc, Thụy Điển, Úc và nhiều quốc gia khác. Đây là cơ hội hiếm có để các tài năng trẻ Việt Nam được tiếp xúc với âm nhạc phương Tây. Có 49 bạn trẻ từ 7 đến 24 tuổi trên khắp cả nước đã được chọn tham gia trại hè này. Ngoài học nâng cao về chuyên ngành và biểu diễn thì các em còn được tham gia miễn phí các lớp múa đương đại và vũ đạo để cảm nhận âm nhạc tốt hơn. Đây là một cái hoạt động giúp cho những người yêu âm nhạc không hạn chế cái độ tuổi, có một cái kỳ nghỉ hè mà trong đó có cái hoạt động âm nhạc nó mang tính là mở mang, đào sâu hơn những cái kỹ năng và kiến thức âm nhạc mà mình đang có sẵn. Trại hè này phải nói rằng là rất là có nhiều ý nghĩa, mang lại cho học sinh cũng như là giảng viên của nhạc viện. Vì thứ nhất là chúng tôi mời được rất là nhiều các giáo sư, nghệ sĩ nổi tiếng từ rất là nhiều nước về giảng dạy tại đây. Thì qua những cái khóa giảng dạy này, chất lượng chuyên môn của học sinh cũng như giảng viên sẽ được có những cái chỗ để trao đổi, học tập kinh nghiệm. Trên góc độ chuyên môn thì các em học sinh đã được tiếp xúc được với những cái phương pháp giảng dạy mới, nhất là các cái phương pháp giảng dạy từ các nước châu Âu, từ Mỹ, từ Hàn Quốc, từ Úc. Đây là những cái phương pháp giảng dạy tiên tiến nhất. Tổ chức cho các bạn nghe những cái buổi seminar về các cái phương pháp giảng dạy, các cái cách xử lý kỹ thuật trong các cái chuyên ngành âm nhạc. Ngoài cái giảng dạy thì chúng tôi có tổ chức các cái buổi seminar, các cái chương trình biểu diễn của thầy, rồi các chương trình biểu diễn của các học sinh sinh viên sau khóa học. Thì đây là những cái việc rất là bổ ích và rất là cần thiết để nâng cao chất lượng đào tạo của nhạc viện chúng tôi. Với sự cố gắng của chúng tôi thì cái trại hè này sẽ kết thúc tốt đẹp và nó sẽ giúp cho chúng tôi có nhiều bài học hơn trong vấn đề tiếp tục phát triển và quảng bá cái loại hình này ở Việt Nam. Tôi hy vọng rằng với lần đầu tiên làm như thế này thì chúng tôi sẽ càng ngày càng rút kinh nghiệm để những cái đợt tổ chức sau, những trại hè sau càng ngày càng thực chất hơn, càng ngày càng có chiều sâu hơn và đạt được những cái mục đích nó rõ ràng hơn. Hiện nay thì cũng đã có 3 sinh viên Hàn Quốc cũng sang học tập cùng với trại hè này. Tôi hy vọng năm sau thì cái số lượng mà sinh viên ngoại quốc tham dự trại hè này sẽ tăng nhiều hơn nữa. Có thể nói, đây là trại hè âm nhạc mang tầm quốc tế đầu tiên từ Việt Nam do Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Hy vọng những hoạt động này ngày càng được mở rộng để giúp nhiều tài năng trẻ có cơ hội học tập và làm việc với các nghệ sĩ quốc tế ngay tại Việt Nam. Và các bạn thân mến, câu chuyện trại hè âm nhạc cũng đã khép lại giải trí 24 giờ. Nghệ sĩ piano người Đức Alexander Stumm vừa có buổi hòa nhạc ấn tượng tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, mang đến khán giả yêu nhạc cổ điển những tác phẩm ấn tượng của nhà soạn nhạc lừng danh Beethoven. Danh tiếng của Alexander Stumm được khẳng định qua hàng loạt chiến thắng từ các cuộc thi âm nhạc quốc tế. Hoạt động nằm trong khuôn khổ trại hè âm nhạc Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2017 do Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Lễ bế mạc sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 8 tới. Phó giáo sư piano Albert Tu, giảng viên nhạc viện tại Singapore vừa có buổi hòa nhạc ấn tượng tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Ông mang đến 2 tác phẩm nổi tiếng của Tchaikovsky và Rachmaninoff để lại nhiều cảm xúc cho khán giả.
Albert Steele từng được tạp chí âm nhạc của Mỹ nhận xét là nghệ sĩ với nhiều khả năng lạ thường. Ông từng đạt giải nhất cuộc thi piano quốc tế UNISA tại Nam Phi và nhiều giải thưởng âm nhạc danh giá khác. Một đêm nhạc jazz với sự kết hợp của piano, bass, drum và thanh nhạc vừa diễn ra đầy ấn tượng tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình mang đến màn phối hợp trình diễn ăn ý giữa hai nghệ sĩ đến từ Thụy Điển là Göran Stelling và Elisabeth Melander, cùng với nghệ sĩ piano Nguyễn Tiến Mạnh và nghệ sĩ drum Nguyễn Hùng Cường đến từ Học viện Âm nhạc Quốc gia. Đây là 4 trong số 14 giảng viên trong và ngoài nước được Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh mời sang dạy tại trại hè âm nhạc 2017. Sau hơn một tuần lễ diễn ra với nhiều hoạt động học thuật, biểu diễn sôi nổi, trại hè âm nhạc Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2017 đã khép lại bằng một đêm hòa nhạc ấn tượng gồm 10 tiết mục từ các trại sinh xuất sắc nhất. Các em trưởng thành hơn trong phong cách biểu diễn, tự tin mang đến những phần độc tấu guitar, piano và múa đương đại đặc sắc. Trại hè âm nhạc Thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã đạt được những kết quả đáng khích lệ, giúp truyền cảm hứng âm nhạc cho thế hệ trẻ.